Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết 5 người mà Hàn Lập căm hận nhất là ai hay không? Bọn họ lần lượt có kết cục ra sao? Đại thiện nhân Phong Hy còn không có tư cách lọt vào danh sách này. Ngay cả ma diện môn thiếu chủ Vương Thiền cũng phải xếp sau. Kẻ đứng đầu lại dám độc thủ với Nam Cung Uyển, khiến Hàn Lập hận đến 3 ngày 3 đêm không ngủ được. Vậy những cái tên nào sẽ có mặt trong bảng xếp hạng này? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Xếp vị trí thứ 5 chính là ma đạo Quỷ Linh Môn, thiếu chủ Vương Thiền. Hắn cùng Hàn Lập kết oán trong trận chiến tại Yến Gia Bảo. Vốn tưởng rằng chỉ là đang thi hành nhiệm vụ hộ tống, Hàn Lập lại âm thầm phá giải được huyết tế đại trận mà Vương Thiền bố trí. Điều này khiến Hàn Lập trực tiếp bị Vương Thiền truy sát. Trong cuộc đào vong này, Vương Thiền và thủ hạ của hắn đã nhiều lần khiến Hàn Lão Ma suýt chút nữa thân tử đạo tiêu. Hai người từ đó kết thành tử thù. Mà Hàn Lập cũng dựa vào một lần phản kích bất ngờ khiến Vương Thiền bị trọng thương. Điều này làm cho vị Quỷ Linh Môn thiếu chủ, một thế hệ thiên kiêu cảm thấy cực kỳ sỉ nhục. Gã ta không ngờ mình lại có thể bị một tên tiểu tử họ Lệ quê mùa làm cho trọng thương. Trong các trận chiến sau đó, mỗi khi Vương Thiền cảm thấy thắng lợi đã nắm chắc trong tay, gần như có thể báo thù, thì lại luôn để cho tên tiểu tử giảo hoạt này đào thoát sinh thiên. Mà Hàn Lập cũng hận thấu xương cái tên Vương Thiền này. Do đó, sau khi bản thân kết thành Nguyên Anh, dù biết sẽ rước lấy cường địch, cũng phải tặng cho Vương Thiền một đạo âm ma chảm trước, trực tiếp chém đứt hai chân của hắn. Theo tu vi của Hàn Lập ngày một tăng cao, trở thành đệ nhất tu sĩ tung hoành thiên nam, Quỷ Linh Môn lo sợ Hàn Lập sẽ trút giận lên tông môn. Vì vậy, chính nội bộ môn phái đã tự mình hạ sát Vương Thiền, đem thủ cấp của hắn dâng cho Hàn Lập để cầu bình ổn nộ hỏa. Vậy là vị cứu gia lớn nhất trong giai đoạn tu hành sơ kỳ của Hàn Lập cứ như vậy mà thiệt mạng trong tay người của chính mình. Tiếp đến, ở vị trí thứ tư chính là Huyền Cốt Thượng Nhân, kẻ nhìn như hòa nhã dễ gần trong Hư Thiên Điện, thực ra đã sớm nằm trong danh sách phải hạ sát của Hàn Lập. Đầu tiên, dung mạo của lão còn cao hơn cả Hàn Lập, đây đã là có lý do để lão không nên tồn tại trên đời. Thứ hai, trong trận đại chiến khi hai người lần đầu gặp mặt tại hoang đảo vô danh cũng đã gieo xuống hạt giống cửu hận. Hắn lạm sát người vô tội để khôi phục công lực, lại biết được Hàn Lập thân mang trọng bảo, loại người này Hàn Lập đương nhiên không thể lưu lại. Nguyên nhân lớn nhất vẫn là do Huyền Cốt đã đoạt xá khúc hồn, người huynh đệ tốt nhất của mình lại bị đối xử như vậy. Huyền Cốt quả thật không đáng sống. Trong Hư Thiên Điện, Huyền Cốt tự cho rằng đã đoạt được Tu La Thánh Hỏa, nghĩ có thể dễ dàng nắm trong tay Hàn Lập, nhưng cuối cùng lại đánh giá thấp thực lực của Kim Lôi Trúc trên người hắn. Dưới sự áp chế hỏa lực của hàng vạn sự Kim Lôi Trúc, lại dính phải Càn Lam Băng Diễm, cuối cùng thân hồn câu diệt. Đến đây, Hàn Lập cũng thành công hoàn thành thành tựu khi sư diệt tổ tại Cực Âm Đảo, trở thành Cực Âm Đảo Hàn Lập chân chính. Kế đến, ở vị trí thứ ba không thể không nhắc đến Phó gia toàn tộc. Năm xưa, Phó gia vì hạ sát Tề Vân Tiêu mà kết thù với Hàn Lập. Hơn nữa, Hàn Lập đã đáp ứng thê tử của Tề Vân Tiêu là Tân Như Âm sẽ báo thù cho hảo hữu. Hai chuyện này đã khiến Phó gia vinh dự lọt vào danh sách phải loại trừ của Hàn Lập. Mà trong phiên bản hoạt hình, Hàn Lập biết được Tân Như Âm cũng bỏ mạng trong tay Phó gia. Điều này khiến hận ý của Hàn Lập đối với gia tộc này đạt đến cực điểm. Vậy là Hàn Thiên Tôn, người từng một thời đối xử hòa nhã với người khác, đã đến Phó gia bảo, hóa thân thành huyết sắc đồ tể. Giữa những tia sét đỏ rực, hắn đã đem toàn bộ người của Phó gia ngược sát, thây chất đầy đồng. Trận chiến này đã trực tiếp xóa sổ Phó gia, đủ để thấy được sự căm hận trong lòng Hàn Lập. Chọc giận Hàn Lập có lẽ còn có thể được tha cho một mạng, nhưng kẻ nào dám cả gan tổn hại đến thân bằng hảo hữu của hắn, vậy thì đừng trách Hàn mỗ người quá mức tàn bạo. Tiếp theo, đứng thứ hai chính là Mặc Cư Nhân, sư phụ đầu tiên của Hàn Lập. Ban đầu ông là một người hòa ái, truyền thụ cho Hàn Lập Trường Xuân Công cùng kiến thức về thảo dược, khiến hắn vừa rời nhà đã cảm nhận được sự ấm áp hiếm có. Sau đó, Hàn Lập phát hiện Mặc Cư Nhân lại là kẻ tâm cơ cực sâu, cái gọi là ấm áp lương thiện đều là diễn kịch. Cùng với việc Trương Thiếp bị luyện chế thành khô lỗi, Hàn Lập và Mặc Cư Nhân triệt để vạch mặt nhau. Điều này khiến Hàn Lập lần đầu tiên cảm nhận được sự giả dối và tàn khốc của tu tiên giới. Hóa ra, lão gia gia râu tóc bạc phơ không phải ai cũng là người tốt, mà càng có khả năng là tà ma muốn lấy mạng người. Dưới cơ duyên xảo hợp có được tiểu lục bình, Hàn Lập nhờ vào bảo vật mà cảnh giới tu hành tăng tiến nhanh chóng, cuối cùng vượt qua dự liệu của Mặc Cư Nhân, khiến cho kế hoạch đoạt xá của y thất bại mà vong mạng. Có thể nói, việc Hàn Lập sau này hóa thân thành Hàn Lão Ma hơn một nửa đều là do sự việc của Mặc Cư Nhân ảnh hưởng. Có thể thấy chuyện này đã gây ra cú sốc lớn đến mức nào đối với Hàn Lập, mà bảo hữu vì Mặc Cư Nhân mà bỏ mạng, bản thân lại bị lợi dụng để đoạt xá. Điều này khiến sự căm hận của Hàn Lập đối với Mặc Cư Nhân trăm năm khó tiêu. Cuối cùng, các bạn có đoán ra kẻ mà Hàn Lập hận nhất là ai không? Chung cuối mình muốn nhắc đến trong video này chính là Âm La Tông trưởng lão. Mặc Cư Nhân động đến hảo hữu Trương Thiết của Hàn Lập đã mất, Phó gia làm thương tổn hảo hữu của Hàn Lập bị diệt môn, Ôn Thiên Nhân muốn chiếm đoạt Tử Linh cũng bị Hàn Lập đánh cho xuống suối vàng. Vậy mà đám người Âm La Tông này lại to gan lớn mật, dám tính kế trên người Nam Cung Uyển, lợi dụng lúc Hàn Lập đang tác chiến ở tiền tuyến, bọn chúng lén lút hạ phong hồn chú lên Nam Cung Uyển, muốn dùng điều này để uy hiếp Hàn Lập, giao ra một lượng lớn kim lôi trúc. Hàn Lập trở về, phát hiện tân hôn thê tử bị phong hồn chú làm trọng thương, trong cơn thịnh nộ đã mục kích lấy đầu kẻ chủ mưu là tứ trưởng lão Âm La Tông, dùng kiếm trận trực tiếp chém y thành trăm mảnh.
Trong lòng vẫn chưa nguôi hận, tại Côn Ngô Sơn, hắn lại tiếp tục diệt sát đại trưởng lão Âm La Tông, đoạt lấy ngũ tử Đồng Tâm Ma cùng các bảo vật khác. Cuối cùng, hắn còn trực tiếp sát phạt đến tận sơn môn của Âm La Tông, một trong thập đại ma môn của Đại Tấn. Ngày hôm đó, Âm La Tông tông chủ bị Hàn Lập dùng đoạn kiếm mà nhất kích tất sát, các nguyên anh tu sĩ còn lại tử vong hơn phân nửa. Tiếng kêu thảm thiết vang vọng trong sơn cốc suốt mấy tháng trời. Tinh huyết của Âm La Tông chảy trong ngày hôm đó đã nhuộm đỏ cả bầu trời Đại Tấn. Cái tên Hàn Lão Ma từ đây vang danh khắp Đại Tấn. Theo các bạn, còn kẻ nào xứng đáng nằm trong bảng xếp hạng này? Comment cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.